Xin chào quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng hôm nay ngày 8 tháng 12. Thưa quý vị, biến thể mới Omicron của virus SARS-CoV-2 hiện đã lây lan ra 50 quốc gia, từ Thái Lan cho đến Mỹ, gây lo ngại trên toàn thế giới. Trong khi đó, mới đây, các khoa học gia vừa có phát hiện đáng chú ý một phiên bản tàng hình Omicron. Thực hư chuyện này ra sao? Xin mời quý vị theo dõi điểm nóng của FBNC để tìm hiểu về phát hiện trên, cũng như những nhận định mới nhất của các chuyên gia thế giới về biến thể còn nhiều bí ẩn này. Các nhà khoa học vừa phát hiện phiên bản tàng hình của biến thể Omicron, khiến biến thể này tránh thoát sự phát hiện trong quá trình làm xét nghiệm PCR, gây khó khăn cho nỗ lực truy vết tại các nước. Theo báo The Guardian, phiên bản tàng hình có nhiều điểm chung với biến thể Omicron gốc, nhưng nó lại thiếu một biến đổi di truyền cụ thể, vốn cho phép PCR có thể nhanh chóng phát hiện những ca nghi nhiễm. Phiên bản tàng hình được phát hiện trong các bộ gen virus gửi đi từ Nam Phi, Úc và Canada. Tính đến ngày 7 tháng 12, ít nhất 7 ca nhiễm phiên bản tàng hình của Omicron đã được phát hiện. Các nhà nghiên cứu cho biết còn quá sớm để kết luận liệu phiên bản mới có lây lan nhanh như Omicron nguyên bản hay không, nhưng do có sự khác biệt về mặt di truyền, biến thể tàng hình có thể hoạt động khác, theo The Guardian. Sau phát hiện này, các nhà khoa học chia biến thể Omicron thành hai dòng, gồm phiên bản tiêu chuẩn gọi là BA1 và phiên bản tàng hình BA2. Theo báo Anh, việc liên tục xuất hiện biến thể mới được coi là dấu hiệu đáng lo ngại, cho thấy quá trình giám sát sức khỏe cộng đồng đang bỏ lỡ một mảnh ghép lớn. Giữa lúc đó, Reuters hôm nay dẫn lời chuyên gia Nam Phi cho biết biến thể Omicron có thể né một phần sự phòng ngừa của vaccine Pfizer-BioNTech. Cụ thể, theo giáo sư Alex Sico, người đứng đầu một phòng thí nghiệm thuộc Viện Nghiên cứu Sức khỏe châu Phi, sau khi xét nghiệm mẫu máu của 12 người đã được tiêm vaccine của Pfizer-BioNTech, kết quả cho thấy lượng kháng thể chống biến chủng Omicron giảm khoảng 40 lần so với một biến thể trước đó. Tuy nhiên, giáo sư Alex Sico nhấn mạnh hiệu quả phòng ngừa giảm mạnh nhưng không mất đi hoàn toàn. Ông cho rằng những người tiêm vaccine trên có thể tiêm mũi tăng cường để gia cố hệ miễn dịch chống biến thể mới. Theo ông, liều tăng cường giúp giảm nguy cơ lây nhiễm, đặc biệt là nguy cơ bệnh diễn biến nặng. Trong một diễn biến liên quan, một chuyên gia hàng đầu của Tổ chức Y tế Thế giới cho biết biến thể Omicron rất khó có khả năng né tránh hoàn toàn hiệu quả bảo vệ của vaccine và dường như không gây bệnh nặng hơn các biến chủng trước đó. Hãng tin AFP dẫn lời ông Michael Ryan, giám đốc điều hành chương trình y tế khẩn cấp của WHO, nói thêm, dữ liệu cũng cho thấy Omicron dường như dễ lây truyền hơn các biến thể trước đó. Tuy nhiên, ông không thấy ngạc nhiên và nhấn mạnh cần có thời gian để giới khoa học nghiên cứu kỹ hơn về biến thể mới xuất hiện này. Theo CNBC, tính đến ngày 7 tháng 12, Omicron đã đặt chân đến 50 quốc gia trên toàn thế giới. WHO đã liệt kê Omicron vào nhóm biến thể đáng lo ngại, bên cạnh các biến thể như Delta, Alpha. Các chuyên gia thế giới nhấn mạnh, trong cuộc chiến chống tất cả biến thể COVID-19, vũ khí tốt nhất chúng ta có hiện nay là tiêm chủng. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh. Tiếp tục chương trình sẽ là phần điểm tin nhanh về chính trường thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, mới đây 84 binh sĩ Trung Quốc đã đến bãi tập ở thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh để tham gia vào cuộc diễn tập hỗ trợ nhân đạo và cứu trợ y tế giữa quân đội hai nước Việt Nam và Trung Quốc. Được biết, cuộc tập trận chung sẽ chính thức bắt đầu vào ngày 10 tháng 12. Theo trưởng đoàn quân y Trung Quốc, 84 binh sĩ nước này đã được tập huấn 2 tuần trong nước và sẵn sàng phối hợp diễn tập với quân đội Việt Nam. Trong khi đó, vào hôm ngày 7 tháng 12, truyền thông Nhật Bản đưa tin nước này đã tổ chức cuộc tập trận bắn đạn thật ở phía bắc đảo Hokkaido nhằm kiểm tra năng lực tác chiến của binh sĩ Nhật Bản trong thời tiết mùa đông khắc nghiệt ở vùng cực Bắc. Theo đó, hàng chục xe tăng chủ lực của Nhật Bản và các tiểu đoàn bộ binh đã thực hiện bắn pháo và súng máy vào các mục tiêu giả định tầm. Cuộc tập trận sẽ kéo dài đến hết ngày 14 tháng 12 và sẽ có khoảng 1.300 binh sĩ, lực lượng phòng vệ mặt đất tham dự. Liên quan đến vấn đề Đài Loan, theo Taiwan News, thưa quý vị, tại Hạ viện Mỹ đầu năm nay, một dự luật kêu gọi chấm dứt chính sách một Trung Quốc và tái thiết lập quan hệ ngoại giao chính thức với Đài Loan đã được đề xuất và đến nay đã có được 18 nghị sĩ đã âm thầm ủng hộ. Theo nghị sĩ Tom Tiffany, sự ủng hộ dành cho chính sách quan hệ Mỹ-Đài đang tìm được chỗ đứng vững chắc hơn tại Quốc hội Mỹ. Ông hy vọng lưỡng đảng sẽ cùng nhau thúc đẩy dự luật vào năm sau. Theo tờ Guardian, Thủ tướng Úc Scott Morrison hôm nay thông báo các quan chức nước này sẽ không đến dự kháng Thế vận hội mùa đông tại Bắc Kinh vào tháng 2 năm 2022. Thủ tướng Úc nói rằng những lo ngại về nhân quyền là một trong các yếu tố được Canberra cân nhắc để đưa ra quyết định tẩy chay ngoại giao Olympic Bắc Kinh. Ông cho biết các vận động viên Úc vẫn sẽ tranh tài tại Trung Quốc. Cũng liên quan đến Thế vận hội mùa đông 2022, sau khi hay tin Mỹ tẩy chay ngoại giao đối với sự kiện diễn ra tại Bắc Kinh này,
Mới đây, một nhóm người Duy Ngô Nhĩ sống tại Thổ Nhĩ Kỳ đã lên tiếng hoan nghênh quyết định và kêu gọi các nước khác hành động tương tự Washington. Hiện nay, có khoảng 50.000 người Duy Ngô Nhĩ được cho là sống ở Thổ Nhĩ Kỳ. Đây là cộng đồng người Duy Ngô Nhĩ lớn nhất bên ngoài Trung Á. Mới đây, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc vừa hé lộ thiết kế nguyên mẫu vũ khí siêu vượt âm vài tháng sau khi Triều Tiên thử nghiệm loại vũ khí độc cô cầu bại này. Hàn Quốc hé lộ mẫu tên lửa được gọi tên là HyCore, trình làng vào thứ Sáu bởi Cục Phát triển Quốc phòng ADD. Seoul dự kiến bắt đầu phóng thử ngay từ năm sau. Ở một diễn biến khác, Bộ Quốc phòng Ukraine đã công bố một đoạn video cho thấy phái đoàn quân sự Mỹ đã đến thăm Ukraine để hỗ trợ nước này tăng cường khả năng phòng không. Theo tuyên bố của Bộ, các chuyên gia quân sự Mỹ và quân đội Ukraine đã thảo luận về các vấn đề của hệ thống phòng không ở Ukraine trong các cuộc họp giao ban chung. Video còn cho thấy các chuyên gia Mỹ đến thăm các căn cứ không quân, kiểm tra máy bay chiến đấu và quan sát các cuộc tập trận. Trong khi đó, theo giới phân tích, khả năng cao Trung Quốc sẽ án binh bất động, không có khả năng sẽ đem quân hỗ trợ đồng minh gây hấn gì với Ukraine. Điều này nhằm bảo tồn lợi ích của Bắc Kinh đối với cả Nga lẫn Ukraine. Theo đó, sẽ là một cơn ác mộng nếu Mỹ ủng hộ Ukraine và Trung Quốc tham chiến cùng Nga và làm bùng nổ cuộc đại chiến thứ ba. Tại khu vực Trung Đông, mới đây Israel đã thông báo về việc hoàn thành một hàng rào ngầm được trang bị cảm biến ở phía biên giới Gaza. Đây được xem là một biện pháp đối phó sau khi các chiến binh Hamas sử dụng các đường hầm để che mất quân đội Israel trong một cuộc chiến năm 2014. Vào năm 2016, Israel đã công khai đang thực hiện dự án này, bao gồm hàng rào trên mặt đất, hàng rào hải quân, hệ thống radar, cũng như các phòng chỉ huy và điều khiển. Thưa quý vị, có thể thấy tình hình dịch bệnh vẫn còn nhiều phức tạp trong bối cảnh nỗi lo về biến thể Omicron đang bao trùm và số lượng bệnh nhân nguy kịch tại Hàn Quốc ngày càng tăng nhanh. Vào ngày 7 tháng 12, Thủ tướng Hàn Quốc Kim Bo-kyum cho biết số ca mắc mới ghi nhận theo ngày ở nước này đã lần đầu tiên vượt mức 7.000 ca. Cụ thể, Hàn Quốc ghi nhận thêm 7.175 ca mắc mới và 63 ca tử vong, trong khi có 840 ca nặng và nguy kịch đang được điều trị. Vừa qua, chính phủ Na Uy đã đưa ra các quy định phòng chống dịch nghiêm ngặt hơn để hạn chế sự lây lan của Covid-19. Theo quy định mới, các cuộc tụ tập trong nhà không được quá 10 người, mọi người phải giữ khoảng cách tối thiểu là 1 mét với người không phải trong gia đình mình. Việc kinh doanh có đồ uống có cồn sẽ phải đóng cửa trước 23 giờ mỗi ngày. Mới đây, Bộ trưởng Bộ Y tế Brazil cho biết nước này sẽ yêu cầu những khách du lịch chưa tiêm phòng phải cách ly 5 ngày, sau đó sẽ phải xét nghiệm Covid. Quyết định này được đưa ra sau khi Tổng thống Jair Bolsonaro phản đối việc sử dụng hộ chiếu vaccine. Một số tin tức thời sự xã hội nóng nhất thưa quý vị. Đài NHK đưa tin, chuỗi đảo phía nam Nhật Bản đã bị rung chuyển bởi 200 trận động đất từ khoảng trưa thứ Bảy cho đến nay. Cơ quan khí tượng Nhật Bản mới đây ghi nhận thêm 24 trận động đất nhẹ ở vùng biển gần đảo Izu Oshima, cách trung tâm thủ đô Tokyo 120 km. Chính phủ khuyến cáo người dân ở các đảo xung quanh Tokyo đề phòng nhiều vụ động đất mạnh hơn. Tại Indonesia, từ sau vụ núi lửa Semeru trên đảo Java phun trào từ thứ Bảy, đến nay giới chức nước này báo cáo số người tử vong tăng lên 34. Có 22 người khác mất tích, hơn 100 người bị thương, gần 4.300 người mất nhà cửa, hơn 5.200 ngôi nhà bị phá hủy. Trong một diễn biến khác, một trận tuyết rơi quy mô lớn hiếm gặp đã đổ xuống thủ đô Moscow của Nga vào hôm thứ Ba, 7 tháng 12, khiến cho các đường phố phủ đầy tuyết, làm trì trệ giao thông. Theo Trung tâm Nghiên cứu Thời tiết Nga Phobos, trận tuyết rơi vào ngày 7 tháng 12 được đánh giá là dày nhất kể từ năm 1949. Hơn 70.000 công nhân và 10.000 đơn vị máy móc đã được cử đến để dọn tuyết trên khắp Moscow. Thưa quý vị, tại Anh, cơn bão Bara đang tiếp tục tàn phá mang theo mưa gió và tuyết rơi. Nhiều nơi cũng bị ngập lụt nghiêm trọng. Cơn bão đổ bộ vào thứ Ba, giữa lúc nhiều vùng nước Anh chật vật phục hồi từ cơn bão Awen khiến hàng ngàn hộ dân mất điện. Truyền thông Pháp đưa tin, ít nhất một người thiệt mạng sau khi một khối căn hộ đổ sập vào đầu giờ ngày thứ Ba, ngày 7 tháng 12 do một vụ nổ ở Sanary Summer. Chính quyền địa phương cho biết 4 người đã được đưa ra khỏi đống đổ nát và 4 người vẫn mất tích vào giữa buổi sáng. Theo báo cáo của lực lượng chức năng, những người mất tích có khả năng vẫn bị chôn vùi dưới đống đổ nát. Tại Mỹ, cơn bão Konalo gây lượng mưa hơn 30 cm ở nhiều khu vực đảo lớn và Maui, bang Hawaii. Hiện không ghi nhận trường hợp tử vong. Tuy nhiên, cơn bão gây ngập lụt nghiêm trọng, cây cối đổ ngã và mất điện khắp nơi. Thống đốc David Ige ban bố tình trạng khẩn cấp vào thứ Hai. Hãng Reuters đưa tin, ít nhất 38 tù nhân thiệt mạng, hàng chục người khác bị thương trong vụ cháy ngày 7 tháng 12 ở nhà tù lớn thuộc thủ đô của Burundi, quốc gia Đông Phi. Theo Phó Tổng thống Prosper Bazambanza cho biết, 12 nạn nhân tử vong vì ngạt khí trong lúc chạy nạn.
26 người qua đời vì chấn thương nặng, chưa rõ nguyên nhân bắt lửa. Một thông tin khác đáng quan tâm, mới đây các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE thông báo sẽ chuyển lịch nghỉ cuối tuần sang thứ Bảy và Chủ nhật, giống như lịch quốc tế đang áp dụng, đồng thời giảm thời gian làm việc còn 4 ngày rưỡi một tuần. Với quyết định này, UAE là quốc gia đầu tiên trên thế giới chính thức rút ngắn giờ làm việc so với lịch làm việc 5 ngày một tuần mà nhiều nước đang áp dụng hiện nay. Quyết định sẽ có hiệu lực ngay từ đầu năm 2022. Tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin kinh tế đáng chú ý. Thưa quý vị, Bộ trưởng Thương mại Mỹ Gina Raimondo vừa có cuộc điện đàm với người đồng cấp Đài Loan. Cả hai đã trao đổi về việc thiếu nguồn cung chip trên toàn cầu, đứt gãy các chuỗi cung ứng và hợp tác về thương mại đầu tư theo một khuôn khổ mới. Phía Mỹ lặp lại quan điểm rằng Đài Loan với tư cách một trong những nhà xuất khẩu chip hàng đầu thế giới nên làm nhiều hơn nữa để giải quyết tình hình thiếu hụt hiện tại. Kính thưa quý vị, bất chấp sự đe dọa của biến thể Omicron, vào 2 ngày cuối tuần vừa qua, Campuchia vẫn chứng kiến số lượng lớn người dân đi du lịch. Cụ thể, trong ngày 4 và ngày 5 tháng 12, hơn 181.000 du khách đã được ghi nhận trong cả nước, trong đó có hơn 5.300 khách nước ngoài. Những tỉnh thành thu hút nhiều du khách nhất là Prea, Sihanouk, Phnom Penh và Pursat. Theo thống kê vừa công bố, lạm phát trong tháng 11 của Philippines đã giảm nhẹ xuống còn 4,2%. Đây là con số thấp nhất trong 4 tháng qua. Nguyên nhân nhiều loại hàng hóa đã được cung cấp đủ ra thị trường khiến giá cả được hạ xuống và Ngân hàng Trung ương tiếp tục duy trì lãi suất thấp để hỗ trợ phục hồi nền kinh tế. Cơ quan quản lý dịch vụ tài chính tiền tệ của Indonesia, OJK mới đây đã phát hành quy định mới về kiểm soát thị trường chứng khoán. Theo đó, các công ty công nghệ sẽ dễ dàng hơn trong việc phát hành cổ phiếu lần đầu ra công chúng, IPO, cũng như họ sẽ có nhiều tiếng nói hơn. Điều này được cho là giúp thu hút nhiều công ty công nghệ hơn tham gia vào thị trường chứng khoán. Vừa rồi là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới. Tiếp tục chương trình sẽ là từ khóa đáng chú ý trong ngày. Thưa quý vị, cuộc hội đàm trực tuyến của Tổng thống Nga và Mỹ đã kết thúc rạng sáng nay theo giờ Việt Nam. Đúng như giới quan sát dự đoán, cả Washington lẫn Moscow đều giữ vững lập trường, không lùi bước trong vấn đề Ukraine. Và Ukraine cũng là từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 100.000 lượt tìm kiếm. Theo Điện Kremlin, tại hội đàm, Tổng thống Vladimir Putin đã chỉ ra những hành động khiêu khích và đường lối phá hoại của Ukraine nhằm phá bỏ các thỏa thuận chấm dứt chiến sự tại miền Đông. Ukraine giáp Nga, Tổng thống Joe Biden sau đó cảnh báo Mỹ và đồng minh sẽ đáp trả bằng các biện pháp kinh tế và các biện pháp mạnh mẽ khác nếu Nga sẽ có thêm hành động leo thang căng thẳng và cho rằng Moscow đang đe dọa Ukraine. Nhà lãnh đạo Mỹ kế đó kêu gọi giảm leo thang và quay trở lại ngoại giao. Cuộc hội đàm ngày 7 tháng 12 diễn ra trong bối cảnh phương Tây cáo buộc Nga chuẩn bị tấn công Ukraine và cảnh báo về những hậu quả nghiêm trọng nếu Moscow sử dụng vũ lực với Kiev. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế. Quý vị thân mến, Hoàng đế Pháp Napoleon không chỉ nổi tiếng với tài cầm quân trị nước mà còn được nhớ đến với mối tình tốn giấy mực với người góa phụ hơn ông 6 tuổi, sau này là Hoàng hậu Josephine. Bà không chỉ là một nhà sưu tập cổ vật mà bà còn là người đầu tiên kết hợp trang sức đá chạm với trang phục, đeo cùng ngọc trai, kim cương. Từ đó tạo ra một phong cách thời trang tân cổ điển tràn ngập hơi thở Paris nói riêng và nước Pháp nói chung. Trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay, hãy cùng ngắm nhìn bộ trang sức quý giá của Hoàng hậu Josephine trong phần giải trí cuối ngày. Hai chiếc vương miện thuộc sở hữu của Josephine, người vợ đầu tiên của Hoàng đế Pháp Napoleon, vừa được đem ra bán đấu giá sau hơn 150 năm thuộc sở hữu tư nhân. Một vương miện bằng vàng có trang trí màu xanh lam và đỏ. Vương miện này thuộc bộ trang sức gồm có hoa tai, đai lưng và lược, được bán với giá 450.600 bảng Anh, khoảng 598.000 đô la Mỹ. Chiếc vương miện bằng vàng thứ hai có hình các vị thần Hy Lạp cổ đại, Zeus, Dionysus, Medusa, Pan và Gaia bằng mã não và đá jasper. Vương miện được bán với giá 126.000 bảng Anh. Cả hai chiếc vương miện đều thuộc những bộ trang sức có từ thế kỷ 19, tiêu biểu cho thiết kế tân cổ điển vốn thịnh hành dưới thời trị vì của Napoleon. Napoleon sinh năm 1769, từng xây dựng đế chế rộng lớn thống trị gần như cả lục địa châu Âu. Ông được xem là một trong những lãnh đạo quân sự vĩ đại nhất lịch sử thế giới. Năm 1796, Napoleon làm lễ cưới Josephine, góa phụ đã có 2 con và hơn ông 6 tuổi. Đây là cuộc hôn nhân đầu tiên, nhiều ngang trái khiến Napoleon phải day dứt đến tận khi trút hơi thở cuối cùng. Bản tin điểm tin quốc tế đến đây xin phép được khép lại. Kính chúc quý vị có buổi tối nhiều niềm vui. Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FBNC.